Trên cuộc đời này, hãy dựa vào chính mình. Bạn vốn dĩ không có chỗ nào để dựa. Bản thân bạn chính là điểm dựa vững chắc nhất. Bạn vốn dĩ không phải là cả thế giới, nhưng bản thân có thể chinh phục được cả thiên hạ. Bạn vốn dĩ không có tiền, nhưng bản thân có thể kiếm được rất nhiều tiền. Trên đời này, trước giờ, không có cái gì gọi là tự nhiên mà tới. Điều bạn có thể tin tưởng nhất chính là ở bản thân bạn nhé. Tập sống nâng niu những gì mình đã có đi, tập yêu bản thân nhiều hơn yêu người khác. Đừng cố hy sinh tất cả, tội nghiệp lắm em, hãy sống cho em thôi, đừng sống cho em. Em cố tỏ ra mình ổn nhưng thật sự đáng thương, làm sao mình là một đóa hoa, loài hoa cần được chăm sóc, yêu chiều và chở che, cần được cung và thêm ân cần để em ngừng những ngại ngần. Em hãy luôn tin rằng mình là một đóa hoa và chăm cho hoa tỏa sáng xinh đẹp, luôn ngỡ thương.